Các anh em ngành nhôm kính, ngày hôm nay công ty cổ phần xuất nhập khẩu Kingmark xin gửi tới tất cả các anh em ngành nhôm kính một video giới thiệu về chi tiết dòng máy cắt nhôm hai đầu 05S cải tiến thế hệ mới nhất tháng 7 năm 2019 với thương hiệu Fentech. Dòng máy cắt hai đầu 05 này thì sẽ là dòng máy cải tiến thế hệ mới, thiết kế bệ liền khối, có tích hợp chống đảo pha và một số các đặc điểm chi tiết cải tiến khác. Sau đây tôi sẽ bắt đầu đi vào giới thiệu chi tiết về tất cả các đặc điểm cải tiến thế hệ mới này. Như mọi người nhìn thấy ở đây thì về hệ thống cơ khí thì thiết kế bệ liền khối, đảm bảo độ đầm máy trong cái quá trình sử dụng, không sử dụng các cái loại cũ là các cái loại bệ 2 chân hoặc 3 chân. Toàn bộ sơn thân bệ máy sẽ đều là sơn tĩnh điện, cả vỏ và phía bên trong gầm máy. Đầu máy số 1 và đầu máy số 2 thì mỗi một đầu máy sẽ được sử dụng một motor 1,5 kW và lưỡi cắt là đường kính 400. Ở đây thì dòng máy này sẽ cải tiến thêm về vấn đề hệ thống bảng điều khiển, tích hợp bảng điều khiển rời có thể di chuyển được như các cái dòng máy 08 hoặc là máy 09. Lắp đặt thêm hệ thống giá đỡ phôi nhôm. Đối với các cái dòng thế hệ cũ thì sẽ không có giá đỡ phôi nhôm. Và ở đây chúng ta có thể nhìn thấy là trong cái quá trình đầu máy số 2 khi kéo di chuyển với kích thước cắt để cố định thì chúng ta sẽ có công tắc chốt hạ hơi thay vì sử dụng tay siết như những dòng thế hệ cũ. Lưỡi cắt đường kính 400 và thương hiệu lưỡi là lưỡi cắt Wagen, công nghệ Nhật Bản, là loại thương hiệu lưỡi cao cấp nhất hiện nay trên thị trường. Về hệ thống đường ray thì anh em có thể nhìn thấy ở đây thì sẽ là hệ thống dây đặt liền bệ, không kê như các cái dòng máy thế hệ cũ. Bảng điều khiển ở đây thì sẽ tích hợp tiếng Việt, thao tác vận hành sử dụng rất đơn giản, thuận tiện và dễ dàng. Hệ thống phun dầu làm mát thông minh. Đây là phía sau của đầu máy thì sẽ bao gồm có piston chuyển góc, ở đây sẽ là chuyển góc tự động. Hệ thống piston đẩy lưỡi ra cắt bao gồm có 2 piston, đây là piston dầu và piston khí. Trong quá trình đẩy lưỡi ra thì piston dầu này sẽ có tác dụng đẩy cùng với piston khí để tịnh tiến, đẩy lưỡi cắt ra được đều, đảm bảo mặt phẳng đẹp, chính xác trong quá trình sử dụng. Sau đây thì tôi sẽ tiến hành vận hành máy để anh em có thể xem thử về cái quy trình vận hành và sử dụng thiết bị. Ở đây thì sẽ có công tắc đôi là chế độ vận hành song song cả hai đầu máy, hoặc vận hành từng đầu máy một, đầu máy trái hoặc là đầu máy phải. Công tắc căn chỉnh góc cắt là tự động, mỗi một công tắc tương ứng với một đầu máy. Dòng máy cắt hai đầu 05 này sẽ bao gồm có hai góc cắt là góc 90 độ và góc 45 độ. Thao tác vận hành sử dụng rất đơn giản. Đây là góc cắt 45 độ. Chuyển góc thao tác hoàn toàn tự động. Trước khi tiến hành cắt thì chúng ta sẽ phải kẹp phôi. Sau đó thì ấn khởi động motor. Sau đây thì chúng ta sẽ tiếp tục tham quan đến hệ thống của tủ điện. Đối với hệ thống điện ở đây thì tất cả các cái dòng máy cắt 05 này đã được cải tiến là tích hợp thêm tụ chống đảo pha để đảm bảo an toàn cho lưỡi cắt trong quá trình vận hành sử dụng. Trường hợp điện mà bị đảo pha thì nó sẽ ngắt toàn bộ hệ thống. Để tránh trường hợp là nếu như đảo pha các loại động cơ thiết bị 3 pha thông thường thì sẽ quay ngược dẫn đến đưa lưỡi cắt ra cắt ngược và sẽ bị gãy hỏng me. Hệ thống dây điện ở đây thì toàn bộ sẽ được đi là đi dây bọc lõi đồng 100%. Đây là hệ thống khí. Tất cả các linh kiện chi tiết hệ thống của máy móc thì chúng tôi sẽ có cái chế độ bảo hành trong thời gian 2 năm cho tất cả các anh em. Dòng máy này thì phù hợp cho các cái xưởng có diện tích nhỏ, khối lượng công việc vừa phải, hoặc là cho các cái anh em mới vào nghề sử dụng sản xuất.
Ngoài các cái dòng máy cắt hai đầu 05 ra thì công ty chúng tôi còn cung cấp tất cả các cái dòng máy cắt lưỡi 450, lưỡi 500, các cái dòng máy ép góc, máy phay đầu đố, khoan khóa, đột dập hoặc là nén khí. Anh em có nhu cầu tham khảo máy móc thiết bị có thể liên hệ với tôi theo số điện thoại phía bên dưới màn hình. Cổ phần xuất nhập khẩu Kingmark rất lấy làm tự hào là đơn vị cung cấp phân phối máy móc sản xuất thiết bị cửa nhôm cửa nhựa khắp 63 tỉnh thành. Để biết thêm thông tin chi tiết các sản phẩm khác, quý khách vui lòng truy cập đường dẫn dưới phần mô tả. Quý khách hàng có nhu cầu vui lòng liên hệ qua số điện thoại 0901 128 099 hoặc để lại thông tin, chúng tôi sẽ liên hệ tư vấn. Quý khách vui lòng qua cơ sở của chúng tôi có mặt tại 3 miền Bắc, cụm công nghiệp Yên Nghĩa, Hà Đông, Hà Nội; miền Trung, khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng; miền Nam, cụm công nghiệp Quang Trung, phường Hiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Cảm ơn bạn đã theo dõi video của tôi. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những video mới nhất.